Mấy giờ rồi bây? 7 giờ kém 10. 7 giờ kém 10, 7 giờ kém 10, 7 giờ kém 10, 7 giờ kém 10, 7 giờ kém 10. Chào mừng các bạn đã đến với Học viện Bò và Gấu. Hôm nay, hãy cùng chúng mình tìm hiểu về huyền thoại bóng đá Lionel Messi nhé. Câu chuyện bắt đầu từ những năm cuối thập niên 90 tại thị trấn Rosario, bụi bặm ở Argentina. Ngày 24 tháng 6 năm 1987, Messi chào đời trong một gia đình lao động bình dân, có niềm đam mê mãnh liệt với môn thể thao vua. Từ khi mới 5 tuổi, Messi đã bắt đầu chơi bóng cùng bố và các anh trai. Nhận thấy là thằng cháu mình đá bóng cũng khá cử, bà ngoại Celia chính là người đầu tiên ủng hộ và đưa anh đến các câu lạc bộ địa phương. Năm 8 tuổi, Messi chuyển sang lò đào tạo của Newell's Old Boys, câu lạc bộ mạnh nhất thành phố Rosario. Ở đây, ai cũng ngưỡng mộ tài năng chơi bóng của Messi và gọi anh là thần đồng. 3 năm sau, thấy con mình mãi vẫn còi gì, bố mẹ Messi bênh anh đi khám thì nhận tin sét đánh. Cậu mắc bệnh thiếu hụt hormone tăng trưởng và được chẩn đoán là sẽ không thể cao quá 1m40. Điều này thì khiến sự nghiệp bóng đá bị đe dọa nghiêm trọng. Chi phí điều trị thì quá là đắt đỏ nên gia đình không thể kham nổi. Công nhận là Messi tài năng, nhưng thế là vẫn quá rủi ro để các câu lạc bộ tại Argentina đồng ý tài trợ cho một cậu bé còi xương. May mắn làm sao, một tuyển trạch viên của Barca xem được một đoạn video lúc Messi đang vườn bóng và lập tức mê tít. Tuyển trạch viên này đã thuyết phục giám đốc thể thao của Barca lúc bấy giờ là Carrizac mang Messi sang Tây Ban Nha thử việc. Và đúng chỉ vài phút chứng kiến Messi chơi bóng trong buổi tập, Carrizac đã mê luôn tài năng phi thường của cậu bé. Dù có phải rào cản dữ dội của ban lãnh đạo Barca về rủi ro quá lớn khi ký hợp đồng với một cầu thủ ngoại quốc mới 13 tuổi, với khoản chi phí điều trị đắt đỏ, Carrizac vẫn đặt trọn niềm tin vào Messi. Ông còn tha thiết đến mức là viết bản cam kết ký hợp đồng với Messi trên một chiếc khăn giấy của nhà hàng. Tháng 11 năm 2003, Barca có trận giao hữu với Porto. Messi lúc này mới 16 tuổi nhưng đã được đi theo để học hỏi các đàn anh. Dù chỉ xuất hiện ít phút trên sân, nhưng cậu nhóc đã khiến huấn luyện viên huyền thoại Frank Rijkaard phải thốt lên: Thằng cu này đá cứ như chơi bóng chuyên nghiệp cả chục năm rồi ấy nhở. Đôi nó lên đội 1 đi. Được tập luyện với đội 1 của một trong những câu lạc bộ bóng đá lớn nhất thế giới, với toàn các siêu sao như là Deco, Samuel Eto'o, Caleb Puyol và đặc biệt là Ronaldinho, cầu thủ xuất sắc nhất thế giới thời điểm đó, cũng không làm Messi bị ngợp. Thậm chí là cậu thể hiện xuất sắc đến mức là Ronaldinho còn phải hét lên: Thằng cu này rồi sẽ giỏi vượt cả tôi. Mùa giải 2004-2005, Barca gặp Albacete tại vòng 34 La Liga trên sân vận động Camp Nou. Lúc này, Barca đã dẫn trước 1-0 và để kết liễu trận đấu, Messi được gọi ra sân ở phút 87. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, từ pha kiến tạo của Ronaldinho mà Messi đã ghi được bàn thắng đầu tiên cho Barcelona. Giải vô địch U20 thế giới năm 2005 tại Hà Lan chính là bệ phóng quốc tế đầu tiên biến Lionel Messi thành một hiện tượng bóng đá toàn cầu. Tại giải đấu này, cậu nhóc 18 tuổi mang áo số 18 đã có một màn trình diễn gánh đội vô tiền khoáng hậu trong lịch sử bóng đá trẻ. Messi ghi bàn trong tất cả các trận đấu từ vòng 16 đội cho đến trận chung kết, đưa U20 Argentina lên ngôi vô địch thế giới. Trở về từ Hà Lan, ban lãnh đạo Barcelona lập tức ý thức được họ đang sở hữu một quái kiệt. Họ lập tức gia hạn hợp đồng với anh đến năm 2014, nâng mức phí giải phóng lên tới 150 triệu euro, một con số điên rồ cho một cầu thủ mới chỉ 18 tuổi vào thời điểm đó. Thể hiện quá là xuất sắc nên là Messi được gọi lên đội tuyển quốc gia để tham dự World Cup 2006 và trở thành cầu thủ trẻ nhất trong lịch sử Argentina ra sân và ghi bàn tại giải đấu này. Mùa giải 2008-2009 có thể coi là đỉnh cao đầu tiên của Messi sau khi được kế thừa chiếc áo số 10 huyền thoại từ Ronaldinho. Nếu Rijkaard là người đưa Messi ra ánh sáng, thì ông huấn luyện viên này, Pep Guardiola, là người đã biến Messi trở thành siêu sao. Chiến thuật xây dựng đội hình của Pep đều xung quanh Messi cùng lối đá tiki-taka huyền thoại. Tiki-taka là một chiến thuật và trường phái bóng đá nổi tiếng, được phát triển mạnh mẽ bởi cố huấn luyện viên Johan Cruyff tại Barcelona. Tiki-taka mô phỏng lại nhịp điệu của trái bóng được luân chuyển nhanh chóng từ chân người này sang chân người khác trên sân. Lối đá này giúp các cầu thủ dễ dàng tạo ra các tam giác chuyền bóng, mà nhiệm vụ chính do Pep thiết lập ra là đưa được bóng đến chân Messi ở những khu vực nguy hiểm nhất trên sân, vì anh chính là hạt nhân và làm mảnh ghép hoàn hảo nhất trong hệ thống Tiki-taka đỉnh cao này. Trong khi các tiền vệ như là Xavi và Iniesta đảm nhận nhiệm vụ luân chuyển và kiểm soát nhịp độ, Messi đóng vai trò là ngòi nổ sắc bén nhất để kết thúc những pha đập nhả bằng những tình huống đột phá hoặc dứt điểm quyết định. Nhờ chiến lược này, Barca đã có một năm 2009 quá rực rỡ với cú ăn 6 lịch sử. Đỉnh cao là trận chung kết cúp C1 gặp MU, khiến Sir Alex tay chân cứ như bị Parkinson ở những phút cuối trận. Nhờ vậy mà Messi ẵm ngay cho mình quả bóng vàng đầu tiên trong sự nghiệp ở tuổi 22. 3 năm sau đó, lối đá Tiki-taka thống trị thế giới. Năm nào thì quả bóng vàng cũng thuộc về Enpulga, biến anh trở thành cầu thủ duy nhất trong lịch sử đạt được thành tích này. Messi thời gian này thì như cái máy ghi bàn chạy bằng cơm. Đỉnh điểm là kỷ lục ghi đến 91 bàn thắng trong một năm dương lịch năm 2012, một con số mà có lẽ hàng trăm năm sau cũng khó ai phá vỡ được. Đùa, điều hòa 16 độ mà vẫn nóng như cái lò. Biết vì sao không? Không. Vì nhà ông ở hướng Tây. Thế giờ tôi phải làm sao? Quá bất lực về hóa đơn tiền điện rồi.
Lắp ngay bông sợi đá Rock Wool đến từ Đan Mạch đi còn gì. Là bông nhưng lại làm từ đá núi lửa, giúp cách nhiệt và vô hiệu hóa mọi loại nắng nóng. Cứ lắp vào vách hay là mái nhà làm mát rơi rượi từ sáng đến đêm. Trong máy lạnh nhà ông nghỉ ngơi, tiền điện thì thảnh thơi luôn. Nhưng có ích cho mỗi mùa hè thôi thì hơi phí nhỉ? Không phí đâu. Bông sợi đá Rock Wool còn chống cháy cực đỉnh, chịu nhiệt tới hơn 1000 độ C và không sinh ra khói độc khi tiếp xúc với lửa. Đặc biệt là cực hữu ích với hàng xóm thích hát karaoke giữa trưa nhờ khả năng cách âm vô đối. Ngon. Nhưng nhà tôi chỉ là căn hộ nhỏ thì có lắp được không? Từ nhà phố, chung cư, biệt thự cho đến khách sạn, nhà máy, thậm chí là cả sân bay cũng lắp vô tư. Vậy thì lắp một lần là đủ luôn combo cách nhiệt, cách âm, chống cháy rồi. Chuẩn không cần chỉnh. Mê rồi thì check ngay bông sợi đá Rock Wool ở link dưới nha các bác. Thế mà, sau khi đạt được tất cả những đỉnh cao ấy, Pep Guardiola quyết định dứt áo ra đi. Hệ thống Tiki Taka siêu việt thì cũng không còn duy trì được sức mạnh của nó. Barca suy giảm vị thế ở cúp C1 và Messi cũng dính chấn thương liên tội. Anh mất quả bóng vàng 2 năm 2013-2014 liên tiếp vào tay Ronaldo. Sự nghiệp câu lạc bộ đã không mấy suôn sẻ. Những tưởng là lên tiểu quốc gia sẽ khấm khá hơn đây, khi mà Messi đã dẫn dắt thành công Argentina tới trận chung kết. Thế mà cuối cùng anh lại thất bại trước những cỗ xe tăng Đức. Sau cơn mưa, huấn luyện viên Luis Enrique đến cùng những tia nắng vào mùa giải 2014-2015. Ông đã tạo ra một trong những tam tàu vĩ đại và đáng sợ nhất trong lịch sử bóng đá hiện đại. MSN, Messi, Suarez, Neymar. Bộ ba tiền đạo là tinh hoa hội tụ của ba quốc gia Nam Mỹ có nền bóng đá hùng mạnh nhất. Trên sân, họ ăn ý không tưởng và tạo nên cú ăn ba vĩ đại. Cùng với MSN, bản thân Messi cũng trở thành cầu thủ ghi bàn nhiều nhất trong mọi thời đại ở La Liga. Thêm vào đó là quả bóng vàng thứ 5 trong sự nghiệp. Thế nhưng, những năm tiếp theo lại là một chuỗi thất bại liên tiếp của anh Mười. Hết mùa giải câu lạc bộ, mùa hè năm 2015, Messi hồ hởi về đá Copa America tại Chile cùng với đội tuyển Argentina yêu dấu thì gục ngã ngay trước cánh cửa thiên đường. Sau đó trở về Barca thì lại dính ngay vai quả chấn thương khiến phong độ giảm sút. Điều này thì cũng dẫn tới thất bại toan tâm của Barca tại C1, cố gắng gỡ gạc bằng cách lại đưa Argentina tiến tới trận chung kết Copa America năm 2016. Vậy mà lần này, Messi lại tiếp tục thất bại trước Chile. Tệ hơn nữa khi chính anh còn là tội đồ đá hỏng quả phạt đền quyết định. Sau trận này thì người hâm mộ chuyển hộ khẩu si sang Chile luôn. Nỗi đau tiếp tục được x2 khi mà đúng mùa giải năm đó, Ronaldo lại vô địch Euro 2016. Đến đoạn này thì thực sự là trầm cảm rồi. Không chịu nổi những lời chỉ trích cãi đầu từ khán giả, Messi đã tuyên bố giã từ sự nghiệp thi đấu cho đội tuyển quốc gia. Cơ mà sầu được đúng 2 tháng, vì sau đó thì Messi lại tuyên bố comeback ngay. Lý do là tình yêu đất nước và bóng đá Argentina quá lớn. Vận đèn vẫn tiếp tục đeo bám Messi khi mà Neymar dứt áo ra đi khiến tam cam MSN tan rã. Ronaldo thì 2 năm liền 2016, 2017 giật giải quả bóng vàng liên tiếp. Kình địch thế kỷ của Barca, Real Madrid thì chớp lấy thời cơ, vô địch đến 3 C1 liên tiếp 2016, 2017, 2018. Thôi thì điều an ủi duy nhất trong thời điểm sóng gió này chính là bản hợp đồng thể thao giúp Messi nhận mức lương lên tới 138 triệu euro một mùa trước thuế. Đây được xem là bản hợp đồng thể thao đắt giá nhất lịch sử thời điểm đó luôn đấy. Hết xuống chó rồi thì lại lên voi. Năm 2019, Messi trở lại mạnh mẽ với 50 bàn thắng sau 58 trận cho Barca và Argentina, thâu tóm mọi danh hiệu cá nhân, từ chiếc giày vàng cho đến quả bóng vàng thứ 6 trong sự nghiệp. Mi mãn quá nhỉ. Chưa tây đâu. Năm 2020, 2021 là một năm sóng gió với Messi khi mà vấp phải drama với chính câu lạc bộ mình gắn bó như máu thịt. Messi thì đã quá mệt mỏi với sự yếu kém của ban lãnh đạo dưới thời chủ tịch Josep Maria Bartomeu. Nào là mất phương hướng thể thao và phung phí tiền bạc, nào là những thảm bại cay đắng và nỗi đau cúp C1 vẫn còn đó. Đặc biệt là sự hai mặt của quả chủ tịch Bartomeu, đã thế còn đối xử với các công thần như hạch. Vì vậy, Messi lập tức yêu cầu kích hoạt điều khoản đơn phương chấm dứt hợp đồng lao động để được rời đi ngay lập tức. Nhưng mà vin vào quả hợp đồng rồi điều lệ các kiểu, ban lãnh đạo Barca chỉ say yes nếu Messi chống đủ 700 triệu euro tiền phá vỡ hợp đồng. Vì không muốn đưa đội bóng mình gắn bó như gia đình phải ra tòa án tranh chấp, Messi đành nhượng bộ trong cay đắng. Làm việc lôm côm lên dưới áp lực từ các cầu thủ và sự la ó của dư luận, Bartomeu đã từ chức vào tháng 10 năm 2020. Tháng 3 năm 2021, Juan Laporta đã cử ghế chủ tịch Barca với lời hứa tối thượng bằng mọi giá sẽ giữ chân Messi. Tin tưởng chủ tịch mới nên là Messi chả đàm phán với câu lạc bộ nào khác, còn đồng ý discount luôn 50% lương với hợp đồng mới 5 năm để giúp Barca lách qua khe cửa hẹp về tài chính. Vậy mà đến mùng 5 tháng 8 năm 2021, chỉ vài giờ trước khi ký kết hợp đồng mới, Barca ra thông báo Messi sẽ không tiếp tục gắn bó với câu lạc bộ vì các rào cản tài chính và cấu trúc lương từ La Liga. Tháng 8 năm 2021, Messi qua PSG với bản hợp đồng 2 năm, tái hợp với người bạn thân Neymar và sát cánh cùng Kylian Mbappe để tạo nên siêu tam tấu MNM đắt giá nhất thế giới. Tuy nhiên, bi kịch ở các câu lạc bộ lại diễn ra. PSG liên tiếp bị loại sớm tại Champions League. Cổ động viên quá khích của PSG thì biến Messi thành dê tế thần.
liên tục la ó, huýt sáo miệt thị Anh ngay tại sân Parc des Princes. Mặc kệ nốt trầm tại Paris, màu áo đội tuyển quốc gia Argentina lại là điểm tựa cảm xúc lớn nhất của Messi trong quãng thời gian này. Nhờ chức vô địch Copa America 2021 cùng phong độ cánh team xuất sắc, Messi lại có dịp nâng cao quả bóng vàng thứ 7. Lấy lại được sự tự tin, Messi bùng nổ rực rỡ ở World Cup 2022 tại Qatar. Khổ thế chứ lị, sự nghiệp câu lạc bộ cứ bị hành là thể nào về đá tuyển quốc gia cũng lên hưởng. Anh trở thành cầu thủ đầu tiên trong lịch sử World Cup ghi bàn ở tất cả các vòng đấu, ghi tới 7 bàn thắng và có 3 đường kiến tạo. Đặc biệt là trận chung kết, Messi lập cú đúp bàn thắng và đưa Argentina lên ngôi vô địch thế giới sau 36 năm mòn mỏi trông chờ. Bản thân Messi thì cũng được xướng tên cho quả bóng vàng thứ 8 trong sự nghiệp vào tháng 10 năm 2023. Đến đây thì sự nghiệp cầu thủ coi như là viên mãn rồi. Anh an tâm sang Mỹ dưỡng già cùng Inter Miami. Tưởng là chiêu vậy thôi, thế mà anh Mười vẫn chứng minh được đẳng cấp khi mà gồng gánh một Inter Miami đang đứng bét bảng tiến thẳng một mạch tới chức vô địch League Cup năm 2023. Quyền lực và sức hút của Messi biến Inter Miami thành một Barca thu nhỏ với những người đồng đội cũ thân thiết như là Sergio Busquets, Jordi Alba và Luis Suarez. Đóng góp cỡ đó nên là Messi không chỉ nhận lương cứng khoảng 50 đến 60 triệu đô một năm mà còn có quyền sở hữu cổ phần của câu lạc bộ sau khi giải nghệ và nhận phần trăm doanh thu bài áo đấu từ Adidas. Nhắc tới Adidas thì làm sao quên được bài hợp đồng tài trợ trọn đời của brand này dành cho GOAT làm túc cầu. Đặc biệt là quả Paper Magazine phối hợp với thương hiệu Adidas thực hiện một bộ ảnh gây sốt toàn cầu, Messi bên chú dê xinh xắn. Từ đó thì có sự kiện gì liên quan tới anh Mười là thấy một đống dê trên mạng xã hội. Cứ tưởng World Cup 2022 đã là lát đèn của anh già Leo rồi, thế mà đến World Cup 2026 này, anh vẫn khiến cả thế giới phải trầm trồ là ôi dồi ôi, già rồi mà vẫn dẫn được tuyển Argentina tiến thẳng vào trận chung kết. Dù là thất bại ở trận chung kết nhưng Messi vẫn một lần nữa khẳng định đẳng cấp trương tôn của mình ở độ tuổi 39. Đỉnh chóp thế đấy, nhưng được cái là Messi vẫn kiếm tiền thua Ronaldo. Nhận lương thua thôi thì không nói, Messi đầu tư đủ mọi thứ, bất động sản và các công ty công nghệ thể thao tại thung lũng Silicon, sở hữu chuỗi khách sạn sang MIM Hotel, thương hiệu thời trang cá nhân The Messi Store. Nói chung là nhạc nào cũng nhảy, nhưng mà khối tài sản dòng và tổng thu nhập hiện tại thì vẫn đang thua anh Bảy. Tôi nghĩ chắc là do hướng nội với cả không làm kênh YouTube đấy mà. Thế nhưng cuộc cạnh tranh giữa CR7 và M10 phải là những pha bóng mãn nhãn, những danh hiệu thể thao danh giá. Đây là màn so kẻ vĩ đại, gay cấn và dai dẳng nhất trong suốt nhiều thập kỷ và trong cả hành trình của lịch sử thể thao nhân loại. Hơn 20 năm qua, hai thiên tài đã liên tục thúc đẩy nhau vượt qua mọi giới hạn vật lý để thống trị bóng đá thế giới. Họ như hai cục nam châm trà dấu đẩy nhau đi lên. Sự nỗ lực của Ronaldo là động lực buộc Messi phải vươn lên những tầm cao mới. Nhưng ngược lại, sự thiên tài của Messi chính là động lực để Ronaldo chiến đấu không ngừng nghỉ. Thế nên, khi mà Messi và Ronaldo còn ở trên sân cỏ thì fan hai anh đừng va nhau nữa nha. Tranh thủ mà tận hưởng những màn trình diễn mãn nhãn của hai anh già trước khi nghỉ hưu đây. Cuối cùng, sau tất cả, Messi quả thực xứng danh một trong những cầu thủ vĩ đại nhất lịch sử. Có thiên tài bẩm sinh, có người kẻ chấn thương, có những nốt trầm cay đáng tưởng chừng như phải bỏ cuộc. Vậy nhưng Messi vẫn luôn chiến đấu đến cùng, chinh phục trọn vẹn mọi đỉnh cao vĩ đại nhất mà một cầu thủ có thể mơ tới. Và sau đây là chuyên mục trả lời comment cùng với comment đầu tiên của bác A Còng Tha Thu Than 2583. Em vừa học vừa xem video cảm giác kiến thức vào đầu hơn hẳn. Cảm ơn Bò và Gấu nhé. Rồi là kiến thức đang học vào đầu hơn hay là kiến thức của Học viện Bò và Gấu vào đầu hơn? Em chọn ai? Comment thứ hai của bác A Còng Trúc Nguyễn Thị Thanh 6612. Nghe Bò và Gấu hát khúc đầu mà da gà da ốc nổi ngược hết trơn, tỉnh cả ngủ. Thế thì là có hay không hả bác? Chê là bọn tôi tổn thương không hát nữa đâu nhá. Và comment cuối cùng của bác A Còng NTV Huy. Ê nha, mình để ý cái ảnh đại diện của Gấu và Bó để từ hồi 30 tháng 4 năm ngoái mà đến giờ vẫn không đổi. Là sao vậy? Mong được Bò rep. Không đổi là vì chúng tôi luôn có một lòng nồng nàn yêu nước bác ạ. Cảm ơn các bác đã xem hết video. Tiếc gì một like, một share và đặc biệt là một lượt sub để kênh nhanh chóng đạt nút vàng nhỉ. Yêu!